Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Zola Channel. Thì ngày hôm nay đây mình sẽ tiếp tục mở hộp và review cho các bạn xem một mẫu flycam khác thuộc cái phân khúc tầm trung. Cái sản phẩm mà mình muốn giới thiệu ngày hôm nay chính là cái flycam H501S này, một mẫu flycam của hãng sản xuất Hubsan, một thương hiệu đến từ Trung Quốc. Thương hiệu Hubsan này cũng khá là có tiếng tại bên Trung Quốc. Mình cũng đang rất là tò mò về cái sản phẩm này rồi. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mở hộp luôn và chia tay nhanh sản phẩm này cho các bạn xem. Đây, phiên bản của mình trên tay của mình đây là phiên bản màu trắng và màu vàng. Thì H501S có hai phiên bản màu, đó chính là màu trắng hoặc là màu đen. Thì cái con này là cái con màu trắng. Chúng ta có một cái máy, cuốn sách hướng dẫn sử dụng. Cái đấy, đây chính là cái nắp pin và cái vỏ pin của cái remote điều khiển. Và có một cái remote điều khiển. Cái remote của Hubsan H501S rất là lớn các bạn. Nó được thiết kế rất là lớn. Ở chính giữa này nó có một màn hình với độ rộng khoảng 4,3 inch để chúng ta theo dõi cái bản đồ của cái flycam và một số cái thông số khác. Trên đây thì có rất nhiều những cái phím bấm. Đó là remote điều khiển của Hubsan. Phía trong cái hộp này là cánh quạt. Nó có tới 8 cái cánh quạt, bộ 4 cánh chính và bộ 4 cánh phụ để chúng ta dự phòng. Tiếp đến cái hộp này nó chứa một cái adapter để sạc pin và một cái dụng cụ để chúng ta có thể tháo gỡ những cái cánh quạt. Cái thiết kế của cái Hubsan H501S này chính là một cái điểm đặc biệt so với những cái dòng flycam khác. Một kiểu dáng sản phẩm mang vẻ đẹp sang trọng hiện đại. Bốn cánh quạt của cái con Hubsan H501S này thì tương đối là dài. Cái chân đế thì ngắn thôi, nhưng mà nó được làm ngay phía dưới cái động cơ của cánh quạt, ngay phía dưới cái motor này luôn. Phần thân của máy thì cũng tương đối là nhỏ thôi, nhưng mà cũng khá là chắc chắn và nó tương đối là nặng. Camera của cái flycam này thì được đặt ngay phía trước của cái đầu máy. Thì cái này có thể coi là một cái điểm hạn chế của cái Hubsan H501S. Tuy nhiên thì chất lượng camera của Hubsan H501S thì tương đối là tốt. Nó có thể hỗ trợ quay phim lên tới 1080 pixel. Hình ảnh thì được truyền về trực tiếp lên tay điều khiển. Trong phạm vi tối đa cho phép thì nó cũng vẫn tương đối là mượt mà. Ở phía sau cái con flycam này chính là cái chỗ để chúng ta lấy cái viên pin của nó ra. Các bạn nhấn vào và kéo xuống để chúng ta mở cái nắp này ra. Thì chỗ này chính là cái cục pin của cái Hubsan H501S. Thì viên pin của H501S này là viên pin thông minh 7,4V với dung lượng là 2700 mAh. Dung lượng này thì giúp máy bay có thể bay lên tới 20 phút. Một thời lượng của máy tương đối là dài so với các mẫu flycam tầm trung khác trên thị trường. Để mà chúng ta có thể lắp pin vào máy thì chúng ta sẽ nối cái dây này là cái dây của pin và cái dây này là cái dây của flycam. Các bạn lắp nó vào thì cái flycam sẽ được bật lên. Còn một cái dây nữa, đó là cái dây màu trắng như thế này, là cái dây để chúng ta sạc pin cho flycam. Rất gọn gàng. Và bây giờ mình sẽ điểm qua một vài cái tính năng cơ bản của chiếc flycam Hubsan H501S này. Thì flycam Hubsan H501S là một trong số ít các sản phẩm flycam cùng phân khúc nhưng mà được trang bị một hệ thống GPS tương đối là mạnh mẽ. Với hệ thống GPS này thì giúp cho máy bay có thể tự động trở về khi mà mất tín hiệu, mất kết nối, hoặc là nó có thể tính toán thời lượng pin. Nếu mà nó không bay đủ, không duy trì được cái thời gian bay thì nó sẽ tự động trở về nhà để giữ an toàn cho máy bay. Một cái tính năng thứ hai mình muốn giới thiệu tới chính là tính năng Headless Mode, chính là tính năng khóa đầu đuôi. Với cái tính năng này thì giúp cho người chơi dễ dàng điều khiển cái flycam của mình hơn, khi không cần phải quan tâm tới hướng nào là hướng đầu, hướng nào là hướng đuôi, và sẽ tiến lùi một cách dễ dàng hơn theo ý muốn. Cái tính năng thứ ba có thể nói là tính năng cao cấp nhất của flycam Hubsan H501S. Chúng ta thường chỉ thấy những tính năng này ở những cái dòng flycam cao cấp khác mà thôi. Đó chính là tính năng Follow Me, tính năng đi theo chủ nhân của nó. Chúng ta chỉ cần với một phím bấm là chúng ta có thể thoải mái di chuyển và cất chiếc remote ở một nơi nào đó, flycam sẽ tự động đi theo chúng ta.
Thì một điểm cộng của cái Flycam Hubsan H501S này chính là cái động cơ của máy. Động cơ của máy là động cơ không chổi than, rất mạnh mẽ và không gây tiếng ồn, cũng như là cái mang lại sự êm ái khi mà máy hoạt động. Trên chiếc remote điều khiển của chúng ta cũng có một số những cái phím để chúng ta sử dụng được những cái tính năng này. Đây là tính năng cái phím bấm để chúng ta sử dụng cái tính năng khóa đầu đuôi. Các bạn nhấn vô là máy bay sẽ khóa đầu đuôi. Ở trên đây chúng ta có một cái cần để sử dụng tính năng Go to Home, tự động trở về nhà. Home, chúng ta gạt lên là bật và chế độ mặc định là tắt. Thì đối diện của nó là cái cần để chúng ta sử dụng GPS, bật GPS và tắt GPS. Thì Flycam Hubsan H501S có thể bay mà không cần GPS. Tuy nhiên thì chúng ta nên sử dụng GPS dành cho Flycam, bởi vì cái đó thì mà Flycam bay thì sẽ được giữ được cái sự thăng bằng và ổn định cao hơn. Ngoài ra thì tay điều khiển cũng còn được một trang bị màn hình 4,3 inch cho chúng ta có thể quan sát hình ảnh truyền về trực tiếp từ Flycam. Đây là một điểm đặc biệt của chiếc remote điều khiển H501S. Hầu như chỉ có ở dòng Flycam này mới có được cái màn hình rộng như thế này. Chiếc remote điều khiển tương đối là lớn và khi chúng ta cầm nó thì rất là chắc chắn. Ok, mình vừa mới mở hộp và điểm qua một vài tính năng cơ bản của chiếc Flycam Hubsan H501S này. Thì ở clip tiếp theo mình sẽ tiến hành bay thử và test thử một vài tính năng cơ bản cho các bạn xem. Nếu thấy clip của mình hay, hãy like và subscribe kênh YouTube của mình để theo dõi nhiều hơn nhé các bạn. Hẹn gặp lại các bạn.